Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái ốp trở than của máy cắt sắt Cc14St. Mặt của cái ốp trở than nó là 336035 và trên đây sẽ có mã vạch của nó đây. Bây giờ mình sẽ cắt cái hộp bịch này ra cho bạn xem. Phần sau của trở than của cái máy Cc14St. Trên đây sẽ có cái mã của Hitachi Cc14St Hitachi được khắc trên đây. Kéo bằng nhựa rất là cứng. Và sau đây sẽ có những cái thông gió này để giúp khi mà máy tỏa nhiệt ra nó sẽ ra môi trường luôn, nó không bị ứ lại trong máy. Sức cái máy nóng thì cái này sẽ giúp cái máy tỏa cái nhiệt rất là tốt. Một cái nhựa rất là đẹp, rất là chắc chắn. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về cái ốp trở than của máy cắt sắt Cc14St. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Các bạn hãy subscribe nhớ like kênh của mình để có thể cập nhật liên tục những video của mình làm những gì chính hãng. Cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.